Trời ơi, lấy nuôi nào làm gì? Kêu nấu ăn á hả? Ừ. Lơ đây, cà rốt đây, củ cải đây. Mấy cái món này tốt cho mắt của con đấy, bố mua về đấy. Bố chưa kịp nấu, kêu định nấu á hả? Ế? Giỏi nha. Con đói bụng đây hả? Thế bố nấu cho con ăn nhá. Để bố lấy cái rổ bố rửa đây. Chà, đói bụng nha. Bố rửa nhá. Cải này, súp lơ này, cà rốt này, toàn là món tốt cho mắt đấy. Để bố làm cho con ăn nhá. Ơ, anh chà, này chơi cho bố à, để bố cắt hả? Giỏi quá nha. Rồi bây giờ kêu ra kia chơi đi. Để bố nấu ăn xong, khi nào nấu xong thì bố gọi kêu. Rồi kia chơi đi, khi nào bố nấu xong bố gọi cho kêu vào ăn. Không, không đi à? Ngồi đây xem bố à? Ok, thì ngồi đây nhá. Kêu miệng này. Ngon không? Ừ. Bố này xuống lấy đôi để nấu ăn đấy hả? Sao bố không phút vào bố? Ừ? Từ nào? Ừ? Cho bố tí là bố nấu cho ăn hết nhá. Chúc lấy là tổ cho mắt lắm này. Luộc thì kiểu bữa ăn đấy nhá. Khi nào nói mình luộc thêm nhá. Nhiều ăn nhá. Nhanh. Nhiều đâu thì chơi đi. Khi nào đưa bố coi. Ôi là kêu cũng trả cái bố rồi thế. What?
Thế con á, tí nữa con, chưa chín đâu. Nhá. Ngon quá. Mọi người à, anh nhá, nó chảy khăn ăn đấy hả? Giỏi thế nhờ. Súp lơ. Củ cải. Cà rốt. Súp lơ, củ cải, còn có à. Ăn xong nên bố chuẩn bị thuốc để uống nhá, của đau mắt đấy. Còn có hả? Giỏi quá. Giỏi. Giỏi. Mua toàn những món của cái mắt tiêu đấy. Ngon quá. Giỏi quá. Ra bùm lùm. Nó là cái ăn món đi cái này. Nào hết rồi. Rồi vô đây để bố dọn dẹp, để bố làm thử với con nhá. Làm thử bố nhá. Bố ấy.